Hạ Trắng. Sau thành công Ướt Mi và Diễm Xưa, tên tuổi của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn ngày nào được nhiều người biết đến, tạo nên hiện tượng Trịnh Công Sơn ở những năm đầu thập niên 60. Và chỉ một năm sau tuyệt phẩm Diễm Xưa, cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn tiếp tục cho ra đời ca khúc Hạ Trắng, cũng là một bản nhạc diễm tình đầy thăng hoa mà cả lời ca hay giai điệu đều làm nức lòng người nghe. Hạ Trắng là sự cộng hưởng của mùi hương hoa giả lý hương, giấc mộng trong cơn sốt và câu chuyện tình già keo sơn gắn bó. Tất cả những hư hư thực thực đó cùng xuất hiện trong mùa hè năm 1961 với cái nóng dữ dội của đất cố đô. Có lẽ vì thế, Trịnh Công Sơn đã chọn cái tên Hạ Trắng để đặt tựa đề cho bài hát, để khắc khoải những niềm trăn trở, dằn vặt, sầu thương của người nhạc sĩ giữa cuộc đời. Hạ Trắng hàm chứa nhiều triết lý nhân sinh mà mỗi người khi nghe đều có những cảm nhận, thấu hiểu khác nhau. Cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn sinh năm 1939, quê ở làng Minh Hương, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế. Ông lớn lên và học tại Huế, sau đó mới vào Sài Gòn học triết học và tốt nghiệp tú tài tại đây. Theo lời kể của cố nhạc sĩ, năm 17 tuổi, ông đã sáng tác hai bài Sương Đêm và Sao Chiều. Tuy nhiên, tác phẩm được công bố đầu tiên của ông là Ướt Mi qua giọng hát của nữ ca sĩ Thanh Thúy. Tên tuổi của Trịnh Công Sơn được biết đến nhiều hơn khi ông cùng ca sĩ Khánh Ly hát tại Quán Văn, một quán cà phê sau trường Đại học Văn khoa Sài Gòn từ cuối năm 1966. Trong những năm sau đó, âm nhạc của Trịnh Công Sơn được phổ biến và được nhiều ca sĩ biểu diễn. Mặc dù vậy, đối với các tác phẩm của Trịnh Công Sơn, người thể hiện thành công nhất là ca sĩ Khánh Ly. Cho đến bây giờ, Khánh Ly vẫn là người truyền tải trọn vẹn nhất những trăn trở, khao khát, tiếc nuối, dằn vặt trong một cuộc đời đầy biến động của cố nhạc sĩ Trịnh Công Sơn. Với ca khúc Hạ Trắng cũng vậy, đã có nhiều tên tuổi thể hiện thành công ca khúc này như Tuấn Ngọc, Elvis Phương, Lệ Thu, Hồng Nhung, nhưng Khánh Ly vẫn là người chuyên chở tất cả những cảm xúc tiếc nuối, sầu nhớ, buồn thương qua giọng hát ma mị độc đáo của mình. Hạ Trắng cũng đã được dịch sang tiếng Nhật như Diễm Xưa và nhận được sự yêu mến của công chúng xứ sở Mặt Trời Mọc. Đặc biệt, trong album tuyển tập Tình Nhớ được phát hành bởi hãng phim Trẻ 1999, bản song ngữ Anh Việt của Hạ Trắng đã được phát hành. Sau này, bản tiếng Anh này đã được ca sĩ Kyle Rock cover.